자비로우신 우리 아버지 하나님 참으로 감사드립니다. Chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha của chúng con, là đấng giàu lòng thương xót. 예수님의 보혈로 저희 모든 죄를 깨끗이 영원히 씻어주심에 감사드립니다. Chúa, chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã tẩy sạch tội lỗi của chúng con đời đời một lần đủ cả bởi huyết báu của Đức Chúa Giêsu. 저희가 살아가면서 주님께 받은 그 은혜들을 생각할 수 있도록 일깨워 주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con để khi sống trong cuộc sống này chúng con luôn được đánh thức và nhớ lại cái tình yêu thương của Chúa. 남은 생에 주님과 복음만을 위해 더 힘껏 살아갈 수 있도록 제 삶을 다스려 주시옵소서. Xin Ngài hãy cai trị đời sống của chúng con để trong phần đời còn lại này chúng con chỉ sống vì Chúa và vì tin lành của Chúa. 고난과 시험 중에 있는 형제 자매님들이 있다면 주님께서 도와주셔서 실족지 않도록 인도해 주시옵소서. Chúa, nếu như có anh chị em nào đang ở trong khó khăn hoặc khổ nạn thì nguyện xin Chúa Ngài cũng nắm chặt lấy các anh chị em đó giúp đỡ để không một ai bị trượt ngã. 이 시간 함께 하시는 하나님께서 각 사람에게 필요한 말씀으로 제 마음을 환히 비춰 주시옵소서. Chúa ơi, Ngài là đấng ở cùng với chúng con. Nguyện xin Chúa vào thì giờ này đây Ngài cũng soi chiếu và ban lời của Chúa cần thiết cho từng người chúng con. 이 마지막 때에 정말 마지막 때를 살아가는 그리스도인답게 살아갈 수 있도록 인도해 주시옵소서. Xin Ngài cũng dẫn dắt chúng con để khi chúng con sống trong thời kỳ cuối cùng này, chúng con có thể sống ra dáng là một cơ đốc nhân sống trong thời kỳ cuối cùng. 우리 주 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 구약 성경 민수기 30장입니다. Chúng ta mở sách Kinh Thánh Cựu Ước Dân số ký ạ. 민수기 30장. Dân số ký đoạn 30 ạ. 한국어 성경은 2절이고요. 베트남 성경은 3절입니다. Kinh Thánh tiếng Hàn là câu 2, còn Kinh Thánh tiếng Việt là câu 3 đấy. 한 절 말씀 같이 읽겠습니다. Câu 3 chúng ta cùng đọc với nhau ạ. Khi 사람이 여호와께 소원하였거나 마음을 제어하기로 서약하였거든 타약하지 말고 그 입에서 나온 대로 다 행할 것이니라. 예, 오늘은 여기 그 입에서 나온 대로 다 행할 것이니라 라는 제목으로 같이 말씀을 배워보겠습니다. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau học lời của Chúa với cái bài giảng có cái tựa đề là phải làm đúng như lời miệng mình đã nói ra. 예, 여기 소원이라는 단어가 나와 있습니다. Ở trong này thì cũng có xuất hiện cái từ thề nguyện ạ. 예, 소원은 하나님과의 약속입니다. Thề nguyện, khấn hứa ở đây là lời hứa với Đức Chúa Trời. 예, 하나님의 도움을 바라고 하나님께 약속을 하는 것이죠. Tức là nói với Đức Chúa Trời rồi hứa với Đức Chúa Trời ạ. 또 하나님께 받은 은혜에 감사해서 또 하나님과 약속을 하는 것입니다. Rồi cũng hứa với Đức Chúa Trời bởi vì cảm tạ về ân điển của Đức Chúa Trời ạ. 예, 그래서 이 소원이 어떤 종류가 있는지 좀 간단하게 살펴보고요. Và chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu xem là những cái ước muốn này thì có những cái loại ước muốn gì ạ. 또 그 입에서 나온 대로 다 행할 것이니라 하신 하나님은 어떤 분이신지도 좀 생각을 해보고요. Rồi chúng ta cũng cùng nhau tìm hiểu xem Đức Chúa Trời, Ngài là đấng đã làm đúng như lời miệng mình đã nói ra như vậy, Ngài là đấng như thế nào ạ? 그리고 하나님께서 왜 소원한 것, 하나님과의 약속을 지키라고 하셨는지도 좀 생각을 해보겠습니다. Rồi chúng ta sẽ cùng nhau suy nghĩ xem là tại vì sao Đức Chúa Trời lại phán với chúng ta rằng hãy giữ cái lời thề nguyện mà mình đã hứa với Chúa ạ. 예, 소원은 하나님의 도움을 바라고 하나님께 약속을 하는 것입니다. Cái lời thề đó giống như là cái lời thề chính là cái việc mà chúng ta cầu xin sự giúp đỡ của Chúa và 약속하는 거예요. hứa với Đức Chúa Trời ạ. 하나님 도와주세요. Chúa ơi, xin hãy giúp đỡ con. 하나님께서 이번에 도와주시면 제가 이렇게 하겠습니다. Chúa, nếu như lần này Chúa giúp đỡ con thì con sẽ làm như thế này. 하나님께서 저를 하노이에 있는 대학에 보내주시면 제가 이렇게 하겠습니다. Chúa, nếu như Chúa cho con được đi học đại học ở Hà Nội thì con sẽ làm như thế này. 하나님께서 제게 직장을 허락해 주시면 제가 직장에서 정말 열심히 복음을 전해 보겠습니다. Chúa, nếu như Ngài cho phép con được đi làm việc ở công ty thì con sẽ chăm chỉ truyền giảng. 하나님 제게 가정을 허락해 주신다면 제가 주님 뜻대로 한번 더 열심히 살아보겠습니다. Chúa, nếu như Ngài cho phép con có thể lập được gia đình ở trong Chúa thì gia đình con sẽ cố gắng hơn nữa để làm theo ý muốn của Ngài. 하나님 저에게 자녀를 주신다면 제가 그 자녀를 하나님 뜻대로 잘 키워보겠습니다. Chúa, nếu như Ngài ban cho con cái thì con sẽ nuôi dạy con cái đó theo như ý muốn của Ngài. 하나님 저희 가족들 구원받게 해주시면 제가 정말 주님 복음을 위해 더욱 열심히 살겠습니다. Chúa, nếu như Ngài ban cho
gia đình của con nhận được sự cứu rỗi thì con sẽ càng phục vụ chăm chỉ hơn nữa vì Chúa, vì tin lành của Chúa. 이런 약속들이 다 소원인 겁니다. Tất cả những cái lời hứa như vậy đều là những lời thề nguyện đấy ạ. 또 우리가 신앙생활 중에 어려움이 있습니다. Và khi chúng ta thực hiện đời sống đức tin cũng gặp phải những khó khăn ạ. 뭐 직장생활, 가정생활 중에도 어려움이 있습니다. Trong đời sống công sở hay là trong đời sống gia đình cũng có những cái khó khăn ạ. 그럴 때도 하나님께 간절히 기도하는 것이죠. Và dù như vậy thì chúng ta cũng cầu nguyện khao khát với Chúa. 하나님이 이번에 도와주신다면 Chúa, nếu như lần này Chúa giúp đỡ con 제가 정말 그 은혜에 보답하며 살겠습니다. thì con sẽ sống thực sự báo đáp ân điển đấy. 이건 누가 시킨 것이 아닙니다. Những cái điều này không phải là do ai sai chúng ta nên chúng ta làm như thế. 그렇죠? Đúng không ạ? 자원해서 우리가 하나님과 약속하는 것입니다. Mà chúng ta tự nguyện hứa nguyện với Chúa như vậy ạ. 그리고 하나님께서 그 약속에 응답을 해주셨을 때 우리는 또 소원합니다. Và khi mà Chúa đã ứng đáp cho cái lời thề nguyện của chúng ta như thế vậy thì chúng ta lại tiếp tục thề nguyện với Chúa. 하나님, 제가 하노이에서 대학 다닐 수 있게 해주셔서 감사합니다. Chúa ơi, chúng con cảm tạ Chúa ơi, con cảm tạ Chúa vì Ngài đã cho con được đi học đại học ở Hà Nội. 제게 직장을 주셔서 감사합니다. Cảm tạ Chúa vì Ngài đã ban cho con công việc. 제가 가정을 이룰 수 있게 해주셔서 감사합니다. Cảm tạ Chúa vì Ngài đã cho con được lập gia đình. 제게 자녀를 주셔서 감사합니다. Cảm tạ Chúa vì Ngài đã ban cho con cái. 제가 앞으로 더욱 복음을 위해 헌신하며 살겠습니다. Từ giờ về sau con sẽ càng sống tận hiến hơn nữa vì tin lành của Chúa. 그러니까 하나님께 받은 은혜에 감사해서 또 하나님과 약속을 할 수 있는 것입니다. Tức là bởi vì cảm tạ về ân điển của Chúa nên là lại có thể tiếp tục thề nguyện với Chúa. 그게 소원이죠. Đấy là lời thề nguyện đúng không ạ? 하나님 앞에서 그리고 형제자매님들 앞에서요. Thề nguyện trước mặt Đức Trời và trước mặt các anh chị em ạ. 누가 시켜서예요, 자원해서예요? Có phải là bởi vì ai đó sai nên mới thề như vậy hay không, hay là do mình tự nguyện thề như thế ạ? 자원하는 마음으로 우리는 소원합니다. Chúng ta tự nguyện thề nguyện như vậy ạ. 또 여기 4절에 보시면요. Ở trong câu 4 ạ, 죄송합니다. 2절에 보시면 trong câu 2 ạ, 베트남 성경 3절입니다. câu 3. 마음을 제어하기로 서약하였거든. Khi một người nam khấn hứa với Đức Giê-hô-va. 우리가 마음을 마음을 제어하기로 소원할 때도 있습니다. Cũng có những lúc mà chúng ta thề nguyện với Chúa là giữ chế ngự cái tấm lòng của mình ạ. 제가 정말 올해에는 교제 빠지지 않겠습니다. Chúa ơi, con năm nay con nhất định sẽ không có vắng mặt trong một buổi nhóm nào. 제가 마음을 지키고 매일 성경을 읽겠습니다. Con sẽ giữ lòng mình và mỗi ngày đọc kinh thánh. 제가 SNS를 더 이상 하지 않겠습니다. Con sẽ không có dùng các trang mạng xã hội nữa. 제가 이런 죄를 짓지 않겠습니다. Chúa ơi, con sẽ không có phạm những cái tội lỗi này nữa. 그게 마음을 제어하기로 하는 소원이죠. Đấy là những cái lời thề nguyện xin hứa là chế ngự lòng mình đấy ạ. 하나님께서 말씀과 교제로 마음을 새롭게 해주셨기 때문에 Bởi vì Chúa thì làm mới tấm lòng của chúng ta thông qua lời của Chúa và sự thông công. 그 은혜에 보답하고자 내가 하나님 앞에 서원하는 것입니다. Thế là mình thề nguyện trước mặt Đức Chúa Trời rằng mình sẽ báo đáp ân điển đấy. 그 사람이 서원한 일에 대해서 하나님은 말씀하십니다. Và Đức Chúa Trời thì có nói về những cái điều mà con người đã thề nguyện ạ. 소원을 했다면 Nếu như con đã thề nguyện như vậy 그 입에서 나온 대로 다 행할지어다. thì con phải tuân giữ hết mọi lời mà con đã nói ra từ miệng mình ạ. 우리 형제자매님들 소원한 적 있으시죠? Chắc các anh chị em chúng ta cũng đã từng thề nguyện rồi đúng không ạ? 하나님과 약속한 적 있으십니까? Mọi người đã từng hứa với Đức Trời điều gì chưa ạ? 그 소원을 잘 지키려고 노력하고 계실까요? Liệu rằng chúng ta có đang cố gắng để giữ vững cái lời hứa, lời thề nguyện đó hay không ạ? 그 소원을 정말 크게 여기고 Thực sự coi cái lời thề nguyện đó là lớn. 그 하나님과의 약속을 지키려고 우리가 노력하고 있습니까? Rồi cố gắng để giữ vững cái lời hứa mình đã hứa với Đức Trời. Liệu mình có đang cố gắng để làm như vậy hay không? 이 말씀을 하신 하나님이 어떤 분이십니까? Đức Chúa Trời là đấng đã phán lời này, Ngài là đấng như thế nào? 예, 하나님은요, 우리 그 간절한 소원을 들으신 하나님이십니다. Đức Chúa Trời Ngài là đấng lắng nghe cái lời thề nguyện khao khát của chúng ta. 소원은 간절할 때 하는 것이잖아요. Thường là khi chúng ta khao khát chúng ta mới thề nguyện đúng không ạ? 내가 어려울 때 하는 것이잖아요. Lời thề nguyện là chúng ta thực hiện khi chúng ta gặp phải khó khăn ạ. 또 그 은혜에 감사해서 하는 것이잖아요. Rồi cũng là bởi vì cảm tạ về ân điển của Chúa nên chúng ta cũng thề nguyện ạ. 예, 하나님은 그 소원 기도를 들으시는 분입니다. Đức Chúa Trời Ngài là đấng lắng nghe cái lời cầu nguyện thề nguyện đấy ạ. 그러니까 하나님은 우리 말씀을 우리 기도를 귀 기울여 들으십니다. Tức là Đức Chúa Trời Ngài nghiêng tai để lắng nghe cái lời cầu nguyện của chúng ta. 시편 116편 Chúng ta mở sách Thi Thiên ạ, đoạn 116 ạ.
1절에요. Thi Thiên đoạn 116 câu 1 ạ. 우리 한우교회 형제 자매님들은 이제 잘 아시는 말씀일 거라고 생각을 Và 합니다. thầy thì nghĩ rằng đây là câu kinh thánh mà các anh chị em ở Thánh Hà Nội của chúng ta đã biết rõ. 시편 116편 1절. Sách Thi Thiên đoạn 116 câu 1 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 여호와께서 내 음성과 내 간구를 들으심으로 내가 저를 사랑하는도다. 하나님께서 여호와께서 내 음성과 내 간구, 간절한 기도를 들으심으로. Vì Đức Giê-hô-va, Đức Chúa Trời nghe tiếng tôi và lời nài xin của tôi ạ. 예, 현재형입니다. 들으신다. Nghe ở đây là theo thì hiện tại đúng không ạ? 과거에도 들으셨고요. Quá khứ Ngài cũng đã nghe, 지금도 들으시고요. hiện tại Ngài cũng nghe 앞으로도 들으실 겁니다. và sau này Ngài cũng sẽ nghe. 하나님은 우리 말을 들으십니다. Đức Chúa Trời Ngài lắng nghe lời của chúng ta. 제가 이 말씀을 좀 개인적으로도 적용을 해봤는데요. Và thầy thì đã thử áp dụng cái lời kinh thánh này vào cá nhân của thầy. 참 우리가 하나님께 감사하고 하나님을 사랑하는 이유 중에 하나가 Một trong những cái lý do mà chúng ta thực sự yêu mến Chúa và cảm tạ Chúa là gì ạ? 하나님이 우리 기도에 들어주시잖아요. Đó là bởi vì Đức Chúa Trời yêu thương, bởi vì Đức Chúa Trời nghe lời cầu nguyện của chúng ta, đúng không? 하나님이 내 말에 귀를 기울여 주시잖아요. Bởi vì Đức Chúa Trời đã nghiêng tay để lắng nghe cái lời của chúng ta xin Ngài. 예, 이게 사람과 사람 사이에서도 참 필요하겠다. Và thầy thì nghĩ rằng cái điều này cũng là cái điều cần thiết giữa con người với con người. 우리도 내 말을 잘 들어주는 사람을 좋아하잖아요. Thường là chúng ta thích những cái người mà lắng nghe mình nói, đúng không ạ? 예, 그래서 내가 말을 많이 하는 것보다 들어주는 게 지혜입니다. Thế là thay vì mình nói nhiều thì việc mình ngồi để lắng nghe thì tốt hơn ạ. 예, 말하기는 더디하고 듣기는 속히 하라고 하나님께서 Đức 말씀하셨습니다. Chúa Trời thì đã phán rồi ạ, mau nghe, chậm nói, chậm giận đấy ạ. 예, 그래서 사람들은 경청하는 사람을 좋아합니다. Thường là con người thì thích những người nào mà biết lắng nghe. 어쨌든 하나님께서는 우리 말을 잘 들으셔요. Nói chung thì Đức Chúa Trời đã lắng nghe tốt cái lời của chúng ta. 2절에요. Trong câu 2 같이 읽겠습니다. chúng ta cùng đọc ạ. 그 귀를 내게 기울이셨으므로 내가 평생에 기도하리로다. 그 귀를 내게 기울이셨으므로. Bởi vì Ngài có nghiêng tai qua tôi ạ. 이 시편 기자는 기도 응답을 받은 것입니다. Ký giả của sách Thi Thiên này đã nhận được sự ứng đáp trong lời cầu nguyện ạ. 하나님의 응답을 경험한 것입니다. Đã được trải nghiệm cái sự ứng đáp của Chúa. 그러니까 평생에 기도하겠다라고 지금 마음을 먹은 거예요. Vậy nên là ký giả của sách Thi Thiên này thì đang quyết tâm trong lòng rằng tôi sẽ cầu khẩn Ngài trọn đời tôi ạ. 하나님께서 내 기도에 응답해 주셨다라는 것은요. Việc mà Đức Chúa Trời đã ứng đáp cho lời cầu nguyện của mình 정말 관심 있게 내 말을 들으신다는 거고요. thì điều đó có nghĩa là Ngài thực sự quan tâm đến lời chúng ta nói ạ. 듣는 것으로 끝나는 게 아니라 Và Ngài không chỉ dừng lại ở việc nghe thôi 내게 능력을 베풀어 주신 것까지 의미합니다. mà còn bao gồm cả cái ý nghĩa là Ngài ban cả ơn cho chúng ta nữa. 그러니까 내게 관심과 사랑이 있다는 것이죠. Tức là Ngài quan tâm và yêu thương đến chúng ta. 사람은요, 내 말을 들을 수 있습니다. Con người thì có thể nghe lời chúng ta nói, 근데 듣고 흘려버릴 수도 있고요. nhưng mà họ có thể chỉ nghe cho có mà thôi ạ. 듣는 것처럼 보이지만 속으로 다른 생각을 할 수도 있습니다. Trông có vẻ như là đang nghe mình nói đấy, thế nhưng mà trong bụng thì nghĩ khác đấy ạ. 하나님은 안 그러시죠. Mà Đức Chúa Trời thì không như vậy ạ. 하나님은 우리 말, 우리 기도를, 간구를 들으십니다. Đức Chúa Trời Ngài lắng nghe cái lời nói của chúng ta, những cái lời khẩn nguyện của chúng ta. 그리고 하나님은 말씀하신 대로 그대로 다 이루시는 하나님이셔요. Và Đức Chúa Trời Ngài là đấng hoàn tất theo đúng như những gì Ngài đã nói ạ. 다시 민수기 30장 돌아가 Chúng ta 보겠습니다. mở lại sách Dân Số Ký đoạn 30 ạ. 한국 분들은 2절, 베트남 분들은 3절입니다. Câu 3. 사람이 여호와께 소원하였거나 마음을 제어하기로 서약하였거든 파약하지 말고 그 입에서 나온 대로 다 행할 것이니라. Khi một người nam khấn hứa với Đức Giê-hô-va hoặc thề nguyện điều gì buộc phải giữ thì đừng thất tín, người ấy phải làm đúng như lời miệng mình đã nói ra. 이 말씀을 하신 하나님께서는 정말 그 입에서 나온 대로 다 행하시는 분이세요. Đức Chúa Trời là đấng đã phán ra lời này, Ngài thực sự là đấng đã tuân giữ thật đúng như thực hiện đúng như những lời mà Ngài đã phán ra. 하나님께서 우리에게 파약하지 말아라, 약속을 어기지 말라라고 하셨는데요.
Đức Chúa Trời thì có phán rằng chúng ta đừng thất tín á. 정말 하나님은 약속을 어기시지 않습니다. Đức Chúa Trời thực sự Ngài là đấng không thất tín ạ. 하나님은 말씀하신 건 반드시 이루시고 Những gì Ngài đã phán ạ thì Ngài chắc chắn sẽ thực hiện ạ. 약속하신 것은 반드시 이행하십니다. Những gì Ngài đã hứa thì Ngài nhất định sẽ tuân giữ ạ. 시편 138편 Chúng ta 보겠습니다. mở sách Thi Thiên là 138. 이 절에요. Thi Thiên là 138 câu 2 ạ. 시편 138편 2절. Thi Thiên là 138 câu 2 ạ. 찾으셨으면 같이 읽겠습니다. Nếu như đã tìm thấy thì chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 내가 주의 성전을 향하여 경배하며 주의 인자하심과 성실하심을 인하여 주의 이름에 감사하오리니 이는 주께서 주의 말씀을 주의 모든 이름 위에 높게 하셨습니다. 이 뒤에요. 주께서 주의 말씀을 주의 모든 이름 위에 높게 하셨습니다. Ở cuối câu này có nói rằng vì Chúa đã làm cho lời Chúa và danh Chúa được tôn cao hơn tất cả. 하나님은 모든 걸 다 하실 수 있으십니다. Đức Chúa Trời Ngài là đấng có thể làm được tất cả mọi sự ạ. 그래도 하나님은요, 그 말씀하신 것 내에서만 행하십니다. Ngài chỉ có thực hiện theo đúng như cái nội dung ở trong lời Ngài đã phán thôi ạ. 모든 것을 하실 수 있고 마음대로 하실 수 있잖아요, 하나님께서도. Tức là Đức Chúa Trời Ngài là đấng có thể làm được mọi sự, Ngài có thể làm mọi việc tùy theo ý Ngài cũng được ạ. 불가능한 게 없으시잖아요. Không có điều gì là bất khả năng đối với Ngài. 근데 그 하나님께서 말씀을 가장 높이셨고요. Nhưng mà Đức Chúa Trời ấy, Ngài vẫn tôn cao lời của Ngài lên 그 nhất ạ. 말씀하신 내에서만 자신의 능력을 행하십니다. Và Ngài chỉ thực hiện cái quyền năng của Ngài ở trong lời của Chúa đấy thôi ạ. 그러니까 하나님께서는 자신보다 자기의 말씀을 더 높이신 거예요. Tức là Đức Chúa Trời Ngài đã tôn cao lời của Ngài hơn cả chính bản thân Ngài. 우리 베트남에 살다 보면요, Khi chúng ta sống ở Việt Nam này, 이 총리 서명이 돼 있는 어떤 통지서 같은 통보문이 내려올 때가 있습니다. thì đôi khi có những cái công văn đã được ký tên của Thủ tướng đúng không ạ? Và được tuyên bố ra. 예, 그 마지막에 보면 그 총리 이름이 돼 있고 서명이 있고 도장이 찍혀 있어요. Và ở phía cuối của công văn đó thì luôn có chữ ký của Thủ tướng, họ và tên của Thủ tướng và có các con dấu ạ. 그러면 총리는요 반드시 그렇게 실행합니다. Nếu vậy thì Thủ tướng chắc chắn sẽ thực hiện theo đúng như cái công văn đấy ạ. 예, 내 이름이 걸려 있거든요. Bởi vì cái công văn đấy đã nhân danh của mình rồi ạ. 하나님이 그러십니다. Và Đức Chúa Trời Ngài cũng như vậy ạ. 하나님께서 노아 홍수 이후에 Sau trận đại hồng thủy của Noe ạ, 이 세상을 다시는 물로 심판하지 않겠다라고 하셨어요. Đức Chúa Trời đã hứa rằng Ngài sẽ không phán xét lại thế gian này bằng nước nữa. 그리고 무지개를 약속으로 주셨습니다. Rồi Chúa cũng đã ban cho cầu vồng làm một cái nhân chứng cho lời hứa ấy. 비가 너무 많이 오면 Nếu như mà mưa nhiều quá, 그걸 보고 또 사람들이 놀릴 수 있잖아요. 또 심판하시는 게 아닐까? khi con người nhìn vào cái việc trời mưa to như thế vậy thì cũng có thể cảm thấy lo sợ bằng hay Chúa lại phán xét bằng nước nữa rồi. 네, 하나님은 무지개를 주셨고 다시는 물로 심판하지 않겠다라고 하셨습니다. Mà Đức Chúa Trời đã ban cho cầu vồng để làm một cái dấu chứng tỏ rằng Ngài sẽ không có phán xét thế giới này bằng nước nữa. 그러니까 이 세상이요 다시는 물로 그렇게 심판받는 일은 없습니다. Thế là ở trên thế giới này bây giờ không còn chuyện mà bị phán xét bằng nước nữa. 하나님께서 그렇게 말씀하셨거든요. Bởi vì Đức Chúa Trời đã phán hứa như vậy rồi ạ. 우리가 전도 집회 때 이스라엘의 역사를 배웠습니다. Trong đợt hội thảo Kinh Thánh thì chúng ta cũng được học về lịch sử của Israel. 에스겔 36장에 보면 이스라엘 영토의 회복이 미리 기록되어 Ở 있는데요. trong sách Ê-xi-chiên đoạn 36 thì có ghi chép trước về sự hồi phục đất đai của Israel. 황무했던 땅이 에덴 동산같이 되리라 말씀하셨거든요. Bởi vì Chúa đã phán rằng vùng đất hoang vu này sẽ trở nên vùng đất như vườn Eden ạ. 지금으로부터 2700년 전에요. Mà là cái lời tiên tri cách đây 2700 năm trước ạ. 그 말씀을 하시면서 Chúa phán cái lời ấy. 나 여호와가 말하였으니 이루리라 하셨습니다. Rồi sau đó Ngài có tuyên bố rằng ta Đức Giê-hô-va đã phán thì sẽ thực hiện ạ. 예, 실제로 그 말씀대로 Và 됐습니다. trên thực tế là theo đúng như lời phán đấy của Chúa thì đã trở nên như vậy ạ. 황무지가 기름진 땅이 됐어요. Vùng đất hoang vu đã trở thành một vùng đất màu mỡ ạ. 사람이 살지 않던 땅이에요. 많은 사람들이 살게 됐습니다. Một cái vùng đất mà chẳng có mấy người ở đó bây giờ đã trở thành một vùng đất đông dân ạ. 하나님 말씀처럼요. Giống như lời của Đức Chúa Trời đã 그러니까 phán. 하나님은 말씀대로 하시는 겁니다. Vậy nên là Đức Chúa Trời Ngài thực hiện theo đúng như lời Ngài đã phán ạ. 에스겔 36장이 땅의 회복이었다면요. Nếu như sách Ê-xi-chiên đoạn 36 là nói về sự hồi phục đất đai của 에스겔 Israel, 37장은 이스라엘 민족의 회복입니다. thì sách Ê-xi-chiên đoạn 37 là nói tiên tri về sự hồi phục của dân tộc Israel ạ. 하나님께서 에스겔 선지자를 그 마른 뼈가 많은 그 골짜기로 데려가셨잖아요. Chẳng phải là Đức Chúa Trời đã dẫn nhà tiên tri Ê-xi-chiên đến một thung lũng có đầy những hài cốt và những hài cốt rất khô hay sao? 그러면서 그 마른 뼈들이
큰 군대처럼 살아나는 모습을 보여주셨습니다. Rồi Chúa đã cho nhà tiên tri Ê-xê-chiên này thấy được cái hình ảnh khải tượng là những cái hài cốt khô đó đã sống dậy và trở thành một đạo quân rất lớn ạ. 그 뼈들이 군대가 된 그것들이 이스라엘이라고 하나님이 말씀하시면서요. Và Đức Chúa Trời cũng nói luôn rằng những hài cốt đã trở thành đạo quân đó chính là dân Israel ạ. 반드시 하나님께서 이스라엘 백성들을 그 고토로 그들의 땅으로 돌려 보내겠다고 약속하셨습니다. Và Đức Chúa Trời cũng hứa rằng Ngài nhất định sẽ dẫn dân Israel trở về vùng đất cố hương của họ. 그러면서 말씀하시기를 Rồi sau đó Chúa phán rằng 여호와가 이 일을 말하고 이룬 줄을 너희가 알리라. 나 여호와의 말이니라. rồi các ngươi sẽ biết rằng ta là Đức Giê-hô-va, ta đã phán và đã thực hiện điều ấy. 실제로 지금 이스라엘 백성들 전 세계 해외에 흩어졌던 사람들이 돌아오고 있잖아요. Và trên thực tế hiện bây giờ những người dân Do Thái bị tản mát trên khắp thế giới đang trở về lại Israel, đúng không ạ? 정말 하나님은 말씀대로 행하시는 겁니다. Đức Chúa Trời thực sự Ngài là đấng thực hiện theo đúng như lời của Ngài đã nói. 민수기 23장이요. Chúng ta mở sách Dân Số Ký đoạn 23. Dân Số Ký đoạn 23 câu 19 ạ. 민수기 23장 19절. Dân Số Ký đoạn 23 câu 19 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc câu này nhé. 하나님은 인생이 아니시니 시건치 않으시고 인자가 아니시니 후회가 없으시도다. 어찌 그 말씀하신 바를 행치 않으시며 하신 말씀을 실행치 않으시랴. 하나님은 인생이 아니시다. Đức Chúa Trời không phải là người. 하나님은 사람이 아니시기 때문에 시건치 않으십니다. Bởi vì Đức Chúa Trời không phải là loài người nên Ngài không nói dối ạ. 식언이라고 하는 것은요. 말을 뱉고 내가 다시 먹는 것처럼 행하지 않는 거예요. 말씀대로 하지 않는 거예요. Nói dối ở tiếng Hàn thì có nói là 베트남어 성경에는 거짓말이라고 되어 있군요. 네. nói chung là tiếng Việt mình sẽ dịch luôn là nói dối rồi ạ. 예, 하나님은 실언하지 않으시고 거짓말도 하지 않으셔요. Đức Chúa Trời Ngài không hề nói dối và không nói điêu ạ. 그 말씀하신 바를 행치 않으시며 하신 말씀을 실행치 않으시랴. Điều Ngài đã phán Ngài không thi hành sao, lời Ngài đã hứa Ngài chẳng thực hiện sao. 의문형이죠. Đây là câu hỏi 예, 강조입니다. câu hỏi nhấn mạnh, đúng không ạ? 우리도 생각해봐야 됩니다. Để chúng ta phải suy nghĩ ạ. 진짜 하나님은 말씀하신 걸 그대로 다 이루십니다. Đức Chúa Trời thực sự Ngài là đấng thực hiện đúng như những gì Ngài đã phán ạ. 그리고 하나님은 약속하신 걸 그대로 행하시죠. Và những gì Ngài đã hứa thì Ngài chắc chắn sẽ thi hành ạ. 성경에 많은 약속들이 있는데요. Ở trong sách Kinh Thánh thì có nhiều lời hứa ạ. 가장 중요한 약속이 Và trong những cái lời hứa đó thì lời hứa quan trọng nhất là gì ạ? 예, 예수 그리스도를 보내주시겠다는 약속입니다. Đó là lời hứa rằng sẽ sai đấng Christ Jesus đến ạ. 우리가 죄인으로 태어나서 Chúng ta sinh ra là tội nhân ạ. 죄 가운데 살아가다가 Chúng ta sống trong tội lỗi ạ. 지옥 가는 게 운명인데요. Và vận mệnh của chúng ta là đi xuống địa ngục ạ. 하나님이 원하시는 게 아니잖아요. Nhưng mà đó là điều mà Đức Chúa Trời không hề muốn ạ. 그렇게 되면 하나님께 영광이 되지 않지 Vì 않습니까? nếu như là người mà trở về địa ngục như vậy thì không thành vinh quang cho Chúa ạ. 그러니까 하나님께서 독생자를 보내주셔서요. Vậy nên Đức Chúa Trời đã sai con một của Ngài đến thế gian này. 그 독생자의 생명으로 우리 모든 죄를 깨끗이 씻어주시겠다고 Và 약속하셨습니다. Chúa cũng đã hứa rằng Chúa sẽ dùng sinh mạng của con một ấy để rửa sạch hết mọi tội lỗi của chúng ta. 실제로 그 하나님의 약속대로 예수님이 이 땅에 Và 오셨습니다. trên thực tế theo đúng như lời hứa ấy của Đức Chúa Trời thì Đức Chúa Giêsu đã đến trên thế gian này ạ. 피가 죄를 속하니까요. Chỉ huyết mới chuộc tội được ạ. 십자가에서 흘리신 그 예수님의 피로 정말 우리 죄를 다 씻어 주셨습니다. Vậy nên thực sự nhiều huyết của Đức Chúa Giêsu đã tuôn đổ trên thập tự giá mà mọi tội lỗi của chúng ta đã được chuộc ạ. 하나님께서 약속대로 하셨죠. Đức Chúa Trời đã làm thật đúng như lời Ngài đã hứa, đúng không ạ? 우리야 그냥 듣고 이렇게 배우는 거지만요. Chúng ta thì bây giờ chỉ nghe và học như thế này ạ. 그걸 계획하시고 행하신 그 하나님 편에서는 Nhưng mà 쉽지 않은 ở 일입니다. phía Đức Chúa Trời, Ngài là đấng lên kế hoạch rồi thực hiện điều đấy thì không hề dễ dàng đâu ạ. 독생자를 내어 주셨잖아요. Chúa đã phó con một của Ngài, đúng không ạ? 또 중요한 약속이 예수님께서 다시 오신다라는 약속입니다. Và lời hứa quan trọng nữa đó chính là lời hứa về việc Đức Chúa Giêsu sẽ đến lại. 약 2000년 전에는 예수님께서 모든 사람의 죄를 담당하시려고 오셨고요. Cách đây 2000 năm trước thì Đức Chúa Giêsu đã đến thế giới này để gánh lấy tội lỗi của tất cả con người. 이제 예수님께서 Nhưng mà bây giờ 그 하나님의 사랑과 복음을 배척한 사람들을 심판하기 위해 오십니다. Đức Chúa Giêsu sẽ đến lại để phán xét những kẻ nào mà từ chối và chống nghịch
tin lành mà Chúa đã hoàn tất ạ. 그게 너무 중요한 약속이니까요. Bởi vì đây là một cái lời hứa rất quan trọng ạ. 그 재림의 징조들을 많이 성경에 기록을 해두셨잖아요. Thế nên là Chúa cũng đã ghi chép nhiều những cái điềm báo, những cái dấu hiệu trước khi Ngài tái lâm lại ở trong sách Kinh Thánh rồi ạ. 뭐 전쟁의 소문이 많아진다라든지요. Ví dụ như là cái điềm báo về việc sẽ xảy ra nhiều chiến tranh, 거짓 tin đồn về 선지자들이 chiến tranh, 많이 나온다라든지요. hay là cái dấu hiệu về việc là có nhiều kẻ nhân danh Đấng Christ ạ. Những kẻ 큰 giả. 지진이 있고 Rồi có trận động đất lớn ạ. 사람들 사이의 사랑이 식어지고요. Rồi tình yêu thương giữa con người trở nên nguội lạnh. 이스라엘이 강대국으로 회복되는 것. Rồi việc mà dân Israel trở thành một cường quốc. 예수님 재림의 징조잖아요. Đó là những cái dấu hiệu trước khi Đức Chúa Giêsu tái lâm, đúng không ạ? 그 말씀도 이루어지고 있고요. Những cái lời Kinh Thánh đó cũng đang được ứng nghiệm ạ. 어느 날 정말 예수님 오실 겁니다. Và đến một ngày nào đó thực sự Đức Chúa Giêsu sẽ đến lại ạ. 약속대로요. Theo đúng như lời hứa ạ. 그러니까요. Vậy nên ạ, 하나님은 말씀대로 하시니까 Đức Chúa Trời Ngài là đấng thực hiện theo đúng như lời Ngài đã phán. 사람 편에서는 그 말씀대로 행하는 게 순종하는 게 최고의 선택입니다. Vậy nên ở phía của con người thì cái sự lựa chọn tốt nhất là gì ạ? Đó là cứ vâng theo lời Ngài đã phán là được ạ. 그 여호수아서 우리가 요즘 최근에 우리가 읽고 있잖아요. Gần đây chúng ta đang đọc sách Giô-xê đúng không ạ? 그 여호수아요. 하나님께서는 온 땅의 주인이시다라는 표현이 있습니다. Ở trong sách Giô-xê thì có một cái biểu hiện nói rằng Đức Giê-hô-va là chủ của khắp đất này, cả thế gian. chủ của cả thế gian này. 온 땅의 주 여호와. Giê-hô-va Chúa của cả thế gian ạ. 그러니까 우리는 하나님께서 창조하신 세계에서 살고 있습니다. Chúng ta thì đang sống ở trên cái thế gian do Chúa đã sáng tạo ra. 그러니까 여기서는요. Vậy nên ở tại đây 하나님 말씀에 순종해서 사는 게 최고 복인 겁니다. cái việc mà chúng ta vâng phục lời của Chúa và sống như vậy thì đó là cái phước lành tốt nhất ạ. 빈그룹에서 일하고 있는 직원이 있습니다. Có một nhân viên đang làm việc ở tại tập đoàn Vingroup ạ. 예, 그 직원은 누구 말을 잘 들어야 승진하죠? Và nhân viên đó thì phải là lắng nghe lời của ai tốt nhất ạ thì mới có thể được thăng chức ạ. 이 빈그룹 회장의 말을 잘 들어야 합니다. Nhân viên đó thì phải lắng nghe thật tốt lời của chủ tịch tập đoàn, đúng không ạ? 사람은요. Vậy thì con người thì sao ạ? 예, 하나님 말씀을 잘 들어야 합니다. Con người thì phải lắng nghe lời của Đức Trời thật tốt 하나님 ạ. 말씀대로 해야 합니다. Phải tuân giữ và làm theo đúng như lời Đức Trời ạ. 그러니까 반드시 거듭나야 되는 거예요. Nhất định phải được tái sinh ạ. 예수님께서 말씀하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã phán rằng ạ, 내가 진실로 내게 이르노니 사람이 거듭나지 아니하면 하나님 나라를 볼 수가 없다. thật ta bảo thật các ngươi, nếu một người không được sinh lại thì không thể thấy được vương quốc Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 사람이 천국에 가려면 반드시 거듭나야 합니다. Vậy nên là con người để có thể lên được thiên đàng thì nhất định phải được tái sinh 그럼 lại. 반드시 구원 받아야 되는 거예요. Tức là nhất định phải nhận được sự cứu rỗi đã. 그리고 예수님께서 말씀하시기를 Và Đức Chúa Giêsu có phán rằng, 너희는 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라고 하셨습니다. Chúa đã phán rằng trước hết hãy tìm kiếm vương quốc của Đức Trời và sự công chính của Ngài. 그리하면 이 모든 것을 너에게 더하시리라. Thì ta sẽ ban cho các con mọi điều ấy nữa. 그러면 Nếu vậy thì 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하는 대로 그렇게 사는 게 복입니다. nếu vậy thì cái việc mà chúng ta sống theo đúng như cái lời phán rằng tìm kiếm vương quốc của Đức Trời và sự công chính của Ngài trước như vậy thì đó là cái phước tốt nhất ạ. 예, 하나님은 그렇게 하시거든요. Bởi vì Đức Chúa Trời Ngài thực hiện như vậy ạ. 말씀대로. Ngài thực hiện theo đúng như lời Ngài phán ạ. 엘리야 선지자 때 사르밧 과부가 있었습니다. Vào thời đại của nhà tiên tri Eli thì có góa phụ Sarepta. 예, 그 당시 왕이 아합 왕이었습니다. Và vua của Israel bấy giờ là vua Ahab ạ. 당연히 하나님을 섬겨야 되는데 그들은 바알과 아세라 신을 섬겼어요. Hiển nhiên họ phải vào thờ phượng Đức Trời, thế nhưng lúc bấy giờ họ lại đi thờ thần tượng Ba Anh ạ. 그래서 하나님께서 하늘 문을 닫아 버리셨습니다. Vậy nên Đức Trời đã đóng cửa trở lại. 3년 반 동안 비가 안 온 거예요. 3 năm rưỡi không có mưa 양식이 다 떨어졌겠죠. và lương thực thì đều đã cạn kiệt ạ. 그럴 때 그 엘리야 선지자와 이 사르밧 과부가 만났습니다. Và lúc đó thì nhà tiên tri Eli đã gặp góa phụ Sarepta này. 과부니까 얼마나 살기 어려웠겠어요. Tại vì là bà góa nên là cái đời sống khổ cực biết bao ạ. 그리고 아들이 있습니다. Rồi bà góa này lại có một đứa con trai ạ. 근데 이제 마지막으로 떡을 해먹고 이제 죽으려고 했을 때였는데요. Bây giờ là cái thời khắc mà bà góa này đang định nấu cái phần thức ăn còn lại làm bánh ra rồi hai mẹ con ăn rồi sẽ chết đi ạ. 엘리야 선지자가 사르밧 과부에게 얘기를 하는 겁니다. Nhưng mà nhà tiên tri Eli đã nói với bà góa Sarepta như thế này. 두려워하지 말고 내가 말한 대로 해라. Đừng sợ, hãy làm theo đúng như lời tôi đã phán với bà. 먼저는 Trước hết, 그 마지막 그 양식으로 나를 위해서 떡을 해서 가져오고 hãy lấy bột ấy làm một cái bánh nhỏ rồi đem cho tôi.
그 후에 너와 아들을 위해서 만들어라. Rồi sau đó hãy làm cho bà và con trai bà. 그러면 양식이 떨어지지 않을 것이다. Vậy thì lương thực ở trong nhà bà sẽ không bao giờ cạn kiệt. 사르밧과부 입장에서는 너무 과도한 요구 같잖아요. Đối ở lập trường của bà quá Sarepta này thì đó là một cái lời đề nghị hơi quá quắt đúng không ạ? 자기뿐만 아니라 자기 아들의 생명도 달려 있습니다. Bởi vì cái điều này nó đang liên quan đến cả tính mạng của bản thân và tính mạng của con trai bà. 근데 이 사르밧과부는 하나님을 믿는 사람이었거든요. Nhưng mà bà quá Sarepta này là một người tin vào Đức Chúa Trời. 그래서 먼저 그것으로 엘리야 선지자에게 떡을 갖다 주었습니다. Vậy nên trước hết bà đã làm bánh và đưa cho Eli trước ạ. 그러니까 하나님 말씀대로 됐잖아요. Tức là bà đã làm và sau đó thì đúng như 하나님 말씀대로 됐습니다. và sau đó thì mọi việc đã diễn ra theo đúng như lời Đức Chúa Trời đã phán. 예, 기근 끝날 때까지 사르밧 과부와 그 아들은 굶어 죽지 않았어요. Cho đến khi mà cái nạn đói đó kết thúc đi chăng nữa thì bà quá và con trai bà cũng 정말 그의 나라와 그 의를 네, 먼저 đói. 구했을 때에 Thực sự trước khi chúng ta tìm kiếm vương quốc của Đức Trời và sự công chính của Ngài trước ạ, 우리가 복음을 위해 살아가고 thì tức là khi mà chúng ta sống vì tiền lành của Chúa, 예, 교회를 위해서 살아갈 때에 rồi sống vì hội thánh ạ, 먼저 그렇게 할 때에 khi mà chúng ta sống như vậy trước ạ, 주님의 도우심이 있는 겁니다. thì sẽ có sự giúp đỡ của Chúa. 뿐만 아니라 그 사르밧 과부는 하나님 말씀에 순종해서 죽은 아들이 살아났잖아요. Và không những thế, nhờ việc bà quá đã vâng phục lời của Đức Trời như vậy mà đứa con trai đã chết của bà đã được sống lại. 성경에 그 이름이 기록이 됐잖아요. Và trong sách Kinh Thánh á, tên của bà đã được ghi danh đúng không ạ? 예수님께서 사르밧 과부를 칭찬하셨습니다. Và Đức Chúa Giêsu cũng đã khen ngợi bà quá Sarepta này. 그 사르밧 과부 아들도요 하나님을 잘 믿게 되었을 겁니다. Và có lẽ là con trai của bà quá Sarepta này cũng đã tin vào Đức Trời. 처음에는 이해가 안 됐을 수도 있죠. 엄마가 왜 저러실까? Có thể là ban đầu thì đứa con trai này không thể hiểu nổi tại sao mẹ mình lại làm vậy. 아니 우리가 먹어야 되는데 왜 이거를 엘리야 선지자를 갖다 주시는 걸까? Cái đồ mà chúng ta phải ăn như vậy tại sao mẹ lại mang đi cho Eli làm gì? 네. 근데 하나님의 도우심을 경험했잖아요. Nhưng mà đứa con trai đấy cũng đã được trải nghiệm cái quyền sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 부모님들이 하나님 뜻대로 살아갈 때 자녀들도요 그걸 보고 배우는 겁니다. Khi mà bố mẹ sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời thì con cái sẽ nhìn thấy hình ảnh đó mà học theo ạ. 그러니까 사람이 하나님께 복을 받지 못하는 이유는요. Lý do mà con người không nhận được phước từ Đức Chúa Trời là gì ạ? 하나님의 복을 안 주셔서가 아닙니다. Không phải là bởi vì Đức Chúa Trời không ban phước cho, 우리가 하나님 말씀대로 행하지 않기 때문입니다. mà bởi vì chúng ta không có làm theo lời của Đức Chúa Trời nên thế ạ. 그 말씀대로 살지 않기 때문이에요. Bởi vì chúng ta không sống theo lời của Chúa ạ. 자기 생각대로 우리가 살고 Khi mà chúng ta cứ sống theo cái suy nghĩ của 말씀이 bản thân, 아니라 내 경험대로 살아가고 không phải là sống theo lời của Chúa mà sống theo kinh nghiệm của mình. 말씀이 아니라 내 육신대로 살아가니까요. Không phải là sống theo lời của Chúa mà sống theo cái dục vọng xác thịt của mình ạ. 우리가 그 하나님이 약속하신 복을 받지 못하는 거예요. Thì chúng ta sẽ không thể nhận được cái sự chúc phước mà Đức Trời đã phán hứa ạ. 하나님 말씀대로 살면 뭔가 내 자유를 뺏긴다고 생각을 하니까요. Và bởi vì tự nghĩ rằng là nếu như mình sống vì Chúa như vậy thì mình sẽ bị cướp mất đi những cái thứ của mình. 그래서 순종하지 않으면 하나님 약속을 우리가 경험할 수가 없습니다. Nên là bởi vì vậy nên là không vâng phục nữa, mà không vâng phục thì sẽ không trải nghiệm được cái sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời. 여러분 하나님이 누구십니까? Mọi người ơi, Đức Chúa Trời là ai ạ? 나를 가장 사랑하시는 분입니다. Đức Chúa Trời Ngài là đấng yêu thương chúng ta nhất ạ. 내가 가장 잘 되기를 원하시는 분입니다. Đức Chúa Trời Ngài là đấng mong muốn chúng ta được trở nên tốt đẹp nhất. 나를 위해 독생자까지 주신 분입니다. Ngài là đấng đã phó đến tận con một của Ngài cho chúng ta. 그리고 구원받은 이후에 나와 함께하고 계시고요. Và sau khi chúng ta nhận được sự cứu rỗi, Chúa cũng ở cùng với chúng ta. 내 음성과 간구를 들으시는 분입니다. Ngài là đấng lắng nghe lời cầu khẩn của chúng ta và lời nài xin của chúng ta. 그 하나님이 주신 말씀이 바로 이 말씀입니다. Và lời mà Đức Chúa Trời ấy đã ban cho chính là lời Kinh Thánh này ạ. 그래서 사람이 말씀대로 살아가는 게 자신에게도 복이에요. Vậy nên là đối với con người thì phước cho con người là gì? Đó là sống theo như lời của Chúa. 또 하나님은 말씀대로 하시니까요. Và bởi vì Đức Chúa Trời Ngài thực hiện theo đúng như lời Ngài, 우리가 고난 중에도 말씀을 생각하면 위로를 받을 수 있습니다. nên là dù ở trong khổ nạn mà chúng ta nhớ đến lời của Chúa thì chúng ta cũng sẽ được an ủi. 하나님은 약속을 꼭 지키시거든요. Bởi vì Đức Chúa Trời Ngài nhất định sẽ giữ lời hứa của Ngài. 고린도전서 10장입니다. Chúng ta mở sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 10. 고린도전서 10장 Sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 10. 13절 Cô-rinh-tô nhất đoạn 10 câu 13. 고난 중에 있을 때 기억해야 될 말씀입니다.
Đây là cái lời Kinh Thánh mà chúng ta nên nhớ đến khi ở trong khổ nạn ạ. 13절 같이 읽겠습니다. Câu 13 chúng ta cùng đọc với nhau. 사람이 감당할 시험 받기는 너희에게 당한 것이 없나니 오직 하나님은 미쁘사 너희가 감당치 못할 시험 당함을 허락지 아니하시고 시험 당할 즈음에 또한 피할 길을 내사 너희로 능히 감당하게 하시느니라. 예, 사람이 감당할 시험 받기는 너희에게 당한 것이 없나니. Những thử thách đến với anh em chẳng có điều nào quá sức loài người. 그러니까 하나님께서는 우리가 감당할 수 없는 어려움은 주지 않으셔요. Đức Chúa Trời Ngài không ban cho chúng ta những cái thử thách, những cái khó khăn nào quá sức của chúng ta. 내가 어떤 어려움이 있다면 Nếu như mình đang có khó khăn gì đó, 내가 감당할 수 있기 때문에 하나님이 허락하신 거예요. thì điều đó có nghĩa là đó là cái khó khăn không quá sức của chúng ta có thể gánh chịu được nên Đức Chúa Trời mới ban cho. 자, 그런데 하나님은 우리 마음과 우리 상황을 잘 아시잖아요. Mà Đức Chúa Trời là đấng biết rõ tấm lòng và biết rõ hoàn cảnh của chúng ta. 이제 내가 더 이상 감당할 수 없게 될 때가 되면요, 피할 길을 주십니다. Vì khi mà đến cái thời điểm mà mình không thể nào mà chịu đựng nổi được nữa, mình không thể nào gánh vác được nữa, thì Chúa sẽ mở lối cho để tránh khỏi ạ. 지금까지 살아왔던 그 신앙생활 여정을 한번 돌아보십시오. Chúng ta hãy nhìn lại cái lộ trình đã qua khi chúng ta thực hiện đời sống đức tin cho đến bây giờ đi ạ. 내가 감당할 수 없을 것 같은 시험이었다고 생각했지만 Mặc dù mình đã nghĩ đó là một cái thử thách mình không thể nào gánh vác nổi, 예, 하나님께서 감당할 수 있도록 해주셨어요. nhưng mà Đức Chúa Trời đã giúp đỡ để mình có thể gánh vác được cái thử thách ấy ạ. 로마서 8장도 Chúng 보겠습니다. ta mở sách Roma đoạn 8. (28절에요) Sách Roma đoạn 8 câu 28. 로마서 8장 28절도 같이 읽겠습니다. Sách Roma đoạn 8 câu 28 chúng ta cũng cùng đọc với nhau ạ. 우리가 알거니와 하나님을 사랑하는 자, 곧 그 뜻대로 부르심을 입은 자들에게는 모든 것이 합력하여 선을 이루느니라. 예, 하나님께서 이렇게 말씀하셨기 때문에 이대로 행하시는 겁니다. Bởi vì Đức Chúa Trời Ngài đã phán như thế này nên Ngài sẽ chắc chắn thi hành theo đúng như thế này. 정말 하나님을 사랑하는 사람에게는 Đối với những người mà thực sự yêu mến Đức Chúa Trời 어려움이 있을 수 있죠. thì có thể sẽ có khó khăn ạ. 고난이 올 때도 있습니다. Đôi lúc có những cái khổ nạn. 근데 하나님께서는요, 그 모든 것을 사용하셔서 합력해서 선을 이루십니다. Nhưng mà Đức Chúa Trời Ngài sử dụng tất cả những cái thứ đó để hiệp lại làm ích cho chúng ta, 하나님께 영광이 되고요. trở nên vinh quang cho Chúa. 우리에게도 결국 유익한 길로 인도하시는 거예요. Và Ngài cũng dẫn dắt chúng ta đến cái con đường có ích cho chúng ta. 그러니까 우리 그리스도인들에게 사건 사고는 없는 겁니다. Vậy nên là đối với cơ đốc nhân chúng ta thì không có sự cố hay là không có sự kiện gì ạ. 내가 생각했을 때 사건 사고지만 Mặc dù đó là những cái sự cố, sự kiện mà mình nghĩ thì đó là sự cố, 실상은요, nhưng mà thực tế 나를 사랑하시는 하나님의 징계거나 thì đó có thể là cái sự xử phạt mà Đức Chúa Trời dành cho chúng ta, 나를 사랑하시는 하나님의 연단입니다. hoặc là đó cũng có thể là cái sự rèn luyện mà Đức Chúa Trời yêu thương chúng ta, ban cho chúng ta. 그래서 고난 중에 이 하나님의 말씀 약속들을 기억할 때에 우리는 마음을 놓을 수 있습니다. Cho nên khi mà chúng ta ở trong khổ nạn rồi chúng ta nhớ đến lời hứa của Đức Chúa Trời thì chúng ta cũng có thể thả lỏng lòng mình ạ. 히브리서 13장도 보겠습니다. Chúng ta mở sách Hebrew 13장 đoạn 13 5절 Hebrew đoạn 13 câu 5 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 돈을 사랑치 말고 있는 바를 족한 줄로 알라. 그가 친히 말씀하시기를 내가 과연 너희를 버리지 아니하고 과연 너희를 떠나지 아니하리라 하셨느니라. 예, 하나님께서 이렇게 말씀하셨습니다. Đức Chúa Trời đã phán như thế này rồi ạ. 내가 과연 너희를 버리지 않겠다. Ta sẽ chẳng bỏ con đâu. 내가 과연 너희를 떠나지 않겠다. Ta sẽ chẳng lìa con đâu. 그 어떤 어려움이 올 때요. Dù có khó khăn nào xảy đến đi chăng nữa, 정말 이 하나님의 약속과 말씀을 믿을 수 있다면요. nếu như mình có thể thực sự tin vào lời này của Chúa, tin vào lời hứa của Chúa, 우리도 6절처럼 말할 수 있습니다. thì chúng ta cũng có thể nói giống như trong câu 6 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 그러므로 우리가 담대히 가로되 주는 나를 돕는 자시니 내가 무서워 아니하겠노라. 사람이 내게 어찌하리오 하노라. 예, 우리가 담대히 가로되 Chúng ta có thể nói cách mạnh dạn ạ. 두려울 때요.
우리가 두려울 때, Khi chúng ta sợ hãi ạ, 내 자신이 초라하게 느껴질 때, và khi mà mình cảm thấy bản thân mình nó quá tiều tụy ạ, 마치 하나님께서 나를 버린 것과 같은 그런 느낌이 느껴질 때요. và khi mà mình cảm thấy rằng là dường như Đức Chúa Trời đã lìa bỏ mình ạ, 우리가 5절의 약속을 기억하면서 thì chúng ta nhớ đến cái lời hứa của Chúa trong câu 5. 우리도 6절처럼 담대히 말할 수 있어야 합니다. Thì chúng ta có thể nói được một cách mạnh dạn giống như ở trong câu 6 ạ. 하나님은 나를 돕는 자시다. Chúa giúp đỡ tôi. 예, 하나님의 약속대로 말씀대로 하십니다. Đức Chúa Trời Ngài là đấng thực hiện theo đúng như lời hứa, lời Ngài đã 그러니까 phán. 하나님은 거짓말하지 않으십니다. Và Đức Chúa Trời thì không nói dối ạ. 하나님은 말실수하지 않으십니다. Và Đức Chúa Trời thì không bao giờ nói sai gì cả. 결코 하나님은 과장해서 말씀하시지 않으시고요. Và Đức Chúa Trời cũng tuyệt đối không có nói quá. 그 어떤 일도 축소해서 말씀하시지도 Rồi 않으십니다. Ngài cũng không có thu nhỏ cái điều gì đó ạ. 예수님께서 말씀하시기를 Đức Chúa Giêsu phán rằng 천지가 없어지기 전에는 율법의 1.1핵이라도 반드시 없어지지 아니하고 다 이루리라. ta bảo các con trước khi trời đất qua đi thì 1.1 nét trong luật pháp cũng không thể qua đi được cho đến. 마태복음 5장 18절 말씀이에요. Đấy là lời Kinh Thánh ở trong sách Matthew đoạn 5 câu 18 đấy ạ. 예, 우리가 보고 있는 이 천지는 없어질 겁니다. Cái trời đất mà chúng ta đang thấy này nó sẽ qua đi ạ. 말씀은 한 말씀도 없어지지 않아요. Nhưng mà lời của Chúa dù chỉ một lời cũng không bao giờ biến mất ạ. 그대로 다 이루어지는 거예요. Nó sẽ được hoàn tất theo đúng như vậy ạ. 천지는 없어지겠으나 내 말은 없어지지 아니하리라. Trời đất sẽ qua đi nhưng lời ta nói sẽ không bao giờ qua đâu ạ. 그래서 우리가 신앙생활할 때 가져야 될 마음이요. 하나님의 말씀은 그대로 된다. Vậy nên cái tấm lòng mà chúng ta cần phải đem theo trong lúc thực hiện đời sống đức tin, đó là lời Đức Trời nhất định sẽ được thực hiện theo đúng như vậy. 다시 돌아보겠습니다. 민수기 30장. Chúng ta mở lại sách Dân Số Ký đoạn 30. 한국 분들 2절, 베트남 분들 3절입니다. Câu 3. 사람이 여호와께 소원하였거나 마음을 제어하기로 서약하였거든 파약하지 말고 그 입에서 나온 대로 다 행할 것이니라. Khi một người nam khấn hứa với Đức Giê-hô-va hoặc thề nguyện điều gì buộc phải giữ thì đừng thất tín, người ấy phải làm đúng như lời miệng mình đã nói ra. 예, 하나님께서는 그 입에서 나온 대로 다 행하십니다. Đức Chúa Trời Ngài là đấng thực hiện theo đúng như những lời mà miệng Ngài đã nói ra. 그리고 약속하신 것은 그대로 행하십니다. Và Ngài thi hành theo đúng như lời Ngài đã hứa. 예, 그런 하나님께서 우리에게도 소원한 대로 행하라고 하십니다. Và Đức Chúa Trời ấy cũng phán với chúng ta rằng con thề nguyện như thế nào thì hãy giữ đúng như thế vậy. 하나님께서도요, 우리가 하나님과의 약속을 지키기 원하셔요. Đức Chúa Trời Ngài cũng muốn chúng ta giữ cái lời thề hứa với Ngài. 우리가 하나님과의 약속을 지키는 사람이 되기 원하십니다. Và Đức Chúa Trời muốn chúng ta trở thành những người giữ lời hứa, lời thề nguyện ạ. 말로만 신앙을 하는 게 아니고요. Không phải là chỉ thực hiện đời sống đức tin bằng lời nói ạ. 우리가 말한 것을 그대로 행하시기 원하십니다. Mà Chúa mong muốn chúng ta thực hành theo đúng như những gì chúng ta đã nói ra. 그게 신앙입니다. Đấy là đức tin ạ. 그게 신앙이에요. Đấy mới là đời sống đức tin ạ. 말로만 하는 것은 신앙이 아닙니다. Chứ còn chỉ nói bằng lời không thôi như vậy đó không phải là đời sống đức tin ạ. 간증만 하는 것도 신앙이 아닙니다. Rồi chỉ có làm chứng nói như vậy thôi thì đó không phải là đời sống đức tin ạ. 신앙은요, Đời sống đức tin là gì ạ? 내가 하나님 앞에서 말한 것을 행하며 살아가는 게 신앙입니다. Đời sống đức tin đó là việc mình thực hành những cái gì mình đã nói trước mặt Chúa thì đó mới là đời sống đức tin ạ. 전도서 5장도 보겠습니다. Chúng ta mở sách Truyền đạo đoạn 5 ạ. 4절에서 5절이요. Sách Truyền đạo đoạn 5 từ câu 4 đến câu 5 ạ. 전도서 5장 4절 5절. Sách Truyền đạo đoạn 5 câu 4 câu 5 ạ. 내가 하나님께 소원하였거든 갚기를 더디게 말라. 하나님은 우매자를 기뻐하지 아니하시나니 소원한 것을 갚으라. Khi con hứa nguyện điều gì với Đức Chúa Trời thì đừng chậm trễ hoàn nguyện, vì Ngài chẳng vui thích kẻ dại. Vậy hãy hoàn thành điều con hứa nguyện. 소원하고 갚지 아니하는 것보다 소원하지 아니하는 것이 나으니. Thà đừng hứa nguyện hơn là hứa nguyện mà không hoàn nguyện. 6절 같이 읽습니다. Câu 6 chúng ta cùng đọc với nhau nhé.
내 입으로 내 육체를 범죄케 말라. 사자 앞에서 내가 소원한 것이 실수라고 말하지 말라. 어찌 하나님으로 내 말소리를 진노하사 내 손으로 한 것을 멸하시게 하랴. 예. 차라리 소원 안 하는 게 낫다. 소원하고 갚지 않은 것보다요. So với cái việc là hứa nguyện mà không hoàn nguyện thì thà là không hứa nguyện còn hơn ạ. 내 입으로 육체를 범죄케 하지 말아라. 육체요. Đừng để miệng con khiến con phạm tội ạ. 그러니까 우리가 소원이라는 게 하나님과의 약속이니까요. Việc mà chúng ta thề với Đức Trời là hứa với Đức Trời ạ. 하나님께서도 우리가 그 하나님과 했던 약속을 지키길 기다리십니다. Nên là Đức Trời Ngài cũng đang trông chờ chúng ta giữ những cái lời thề, những cái lời hứa chúng ta đã hứa với Chúa. 그게 하나님을 높이는 것입니다. Đấy chính là tôn cao Chúa. 그게 하나님을 경외하는 것입니다. Đấy mới là kính sợ Chúa. 그것이 하나님을 사랑하는 것입니다. Đấy mới là yêu mến Chúa. 그것이 하나님 앞에 살아가는 것입니다. Đấy mới là sống trước mặt Chúa. 여러분, 입다라고 하는 사사가 있었는데요. Có một các quan xét tên là Giép-thê ạ. 이 입다는 정말 이스라엘 백성들을 사랑했습니다. Giép-thê thực sự là một người yêu mến dân chúng Israel ạ. 이제 이 사사 입다가 암몬 자손과 전쟁을 하게 되는데요. Lúc bấy giờ thì quan xét Giép-thê này lại có đi chiến tranh với cả dân Ammon ạ. 너무나 간절했던 거예요. Lúc bấy giờ thì ông rất là khao khát 그래서 하나님께 소원을 합니다. và ông đã thề nguyện với Chúa. 하나님께서 도와주셔서 이 전쟁을 이기게 해주시면 Đức Chúa Trời, nếu như mà Chúa giúp đỡ và giúp con chiến thắng trong trận chiến này, 제가 집으로 돌아갔을 때에 thì khi con trở về nhà, 가장 먼저 환영에서 나오는 그 사람을 제가 번제로 드리겠습니다. thì cái người mà đầu tiên ra chào đón con đầu tiên đó thì con sẽ dâng người đó nên làm tế lễ thiêu cho Chúa. 번제라고 하는 것은 동물을 태워서 죽이는 제사인데요. Tế lễ thiêu ở đây là một cái tế lễ là dùng giết con động vật rồi thiêu nó để dâng lên cho Chúa. 너무 이제 입다의 소원이 좀 과한 것도 있습니다. Và trong cái lời thề nguyện của Giép-thê thì cũng hơi quá. 근데 그만큼 간절했다라는 거잖아요. Nhưng mà thề nguyện đến mức như vậy thì điều đó có nghĩa là ông rất khao khát ạ. 그만큼 이스라엘 백성들을 암몬으로부터 구해주고 싶었다라는 거잖아요. Điều đó có nghĩa là tấm lòng ông rất khao khát mong muốn giải cứu dân Israel ra khỏi dân Ammon ạ. 하나님께서 그 입다의 소원을 Và 들으셨습니다. Đức Trời đã lắng nghe cái lời khẩn nguyện đó của 그리고 Giép-thê ạ. 하나님께서 입다를 통해서 암몬을 이기게 해주셨어요. Và Đức Trời đã thông qua Giép-thê mà giúp cho dân Israel chiến thắng dân Ammon ạ. 그래서 입다가 이제 집에 돌아가는데요. Rồi sau khi chiến thắng thì Giép-thê trở về nhà. 그 집에서 가장 먼저 나온 사람이 누구였냐면 Thì cái người mà ra chào đón ông đầu tiên là ai ạ? 외동딸이었어요. Là đứa con gái duy nhất của ông đúng không ạ? 외동딸. Con gái duy nhất ạ. Đứa con gái duy nhất ạ. 근데 입다는 그 하나님과의 약속을 지켰습니다. Nhưng mà dù vậy Giép-thê cũng đã giữ cái lời thề hứa của mình ạ. 정말 하나님과의 약속을 크게 생각했던 거예요. Có nghĩa là ông rất là coi cái lời hứa với Đức Trời là to lớn ạ. 여러분, 우리는 어떻습니까? Còn chúng ta thì thế nào ạ? 우리가 많은 약속들을 하죠. Chúng ta cũng hứa nhiều với Chúa. 거래처 사장님하고. Cũng có cái lời hứa với đối tác. 뭐 회사 내 상사와. Hay là cũng có cái lời hứa với cấp trên ở công ty. 가족들과. Hay là cũng có những lời hứa ở trong gia đình. 친구들과. Với bạn bè. 많은 약속을 하잖아요. Chúng ta cũng hứa nhiều đúng không ạ? 우리가 소원한 하나님과의 약속인데요. Và cái lời chúng ta thề nguyện là hứa với Đức Chúa Trời. 과연 우리는 얼마나 그 약속을 중요하게 생각하고 있습니까? Vậy thì liệu rằng chúng ta đang coi cái lời thề hứa, thề nguyện đó là to lớn và quan trọng biết bao ạ? 내가 하나님께 약속했던 그 말을 지키려고 얼마나 노력하고 있습니까? Rồi liệu rằng mình đang cố gắng nỗ lực bao nhiêu để giữ những cái lời thề hứa mình đã nói với Chúa ạ? 한국에 그런 말이 있습니다. 화장실 갈 때 마음과 나올 때 마음이 다르다. Ở bên Hàn Quốc thì có cái câu là cái tấm lòng trước khi đi vệ sinh với cái tấm lòng sau khi đi vệ sinh thì khác nhau ạ. 화장실 들어가기 전에는 너무 다급하잖아요. Trước khi đi vệ sinh thì đang rất là gấp và vội đúng không ạ? 근데 일을 보고 나오면 편안하잖아요. Nhưng mà sau khi mà đi rồi thì cảm thấy rất thoải mái. 우리가 하나님 앞에서 그러면 안 되는 겁니다. Mà trước mặt Đức Trời mà chúng ta như vậy thì không được ạ. 도와주세요. 간절하게 기도했을 때가 있었는데 Cũng có cái lúc mà mình đã cầu nguyện khao khát với Chúa rằng Chúa ơi xin hãy giúp đỡ con. 그래서 하나님께서 도와주셨는데요. Rồi sau đó Đức Trời đã giúp đỡ thật ạ. 아니면 내가 하나님 감사합니다. 제가 이렇게 행하겠습니다라고 간증을 했는데요. Hoặc là mình đã làm chứng là con cảm tạ Chúa và con sẽ làm như thế này. 그러면 그 말을 우리가 지켜야죠. Nếu vậy thì chúng ta phải giữ cái lời mình đã nói ra chứ ạ? 시간이 지난다 그래서 그 약속을 잊으면 안 되잖아요. Không phải là cứ lấy cái cớ là bởi vì thời gian trôi qua rồi nên tôi quên mất cái lời đấy. 우리가 하나님과 약속한 거잖아요. Chẳng phải là chúng ta là hứa với Chúa hay sao? 그렇지 않습니까? Chẳng phải vậy hay sao?
그래서 하나님은 정말 우리가 하나님과의 약속을 지키길 기다리셔요. Và Đức Trời thực sự đang chờ để chúng ta giữ cái lời thề hứa mà chúng ta đã hứa với Chúa. 네, 신명기 23장입니다. Chúng ta mở sách Phụ truyền Lệ Ký đoạn 23. (21절에서 23절이요) Phụ truyền Lệ Ký đoạn 23 từ câu 21 đến câu 23. 신명기 23장 21절에서 23절. Phục truyền Lệ Ký đoạn 23 từ câu 21 đến câu 23. 내 하나님 여호와께 소원하거든 갚기를 더디하지 말라. 내 하나님 여호와께서 반드시 그것을 내게 요구하시리니 더디면 내게 죄라. Khi hứa nguyện với Giê-hô-va Đức Chúa Trời điều gì, anh em đừng chậm hoàn nguyện, vì Giê-hô-va Đức Chúa Trời chắc chắn sẽ đòi điều đó nơi anh em và anh em sẽ mắc tội. 내가 소원치 아니하였으면 무죄하니라 마는. Nhưng nếu anh em không hứa nguyện thì không mắc tội. 23절 같이 읽습니다. Câu 23 chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 내 입에서 낸 것은 그대로 실행하기를 주의하라. 무릇 자원한 예물은 내 하나님 여호와께 내가 소원하여 입으로 언약한 대로 행할지니라. 내 입에서 낸 것은 그대로 실행하기를 주의하라. Điều gì môi miệng anh em nói ra thì anh em phải gìn giữ và thi hành ạ. 네, 형제님 기도하겠습니다. 그러면 기도해야죠. Người anh em ơi, tôi sẽ cầu nguyện cho người anh em. Nếu mà đã nói như vậy rồi thì phải cầu nguyện cho chứ ạ. 예, 제가 계속 기도하겠습니다. 계속 기도해야죠. Tôi sẽ tiếp tục cầu nguyện cho người anh em. Nếu vậy thì phải tiếp tục cầu nguyện chứ ạ. 네, 주님 뜻대로 살겠습니다. 말씀 읽겠습니다. 그렇게 해야죠. Nói rằng tôi sẽ sống theo ý muốn của Chúa, sống theo lời của Chúa. Vậy thì phải đọc lời của Chúa và làm theo lời của Chúa chứ ạ. 예. 우리가 많은 말들을 하나님 앞에서 했는데요. Chúng ta thì nói nhiều lời trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 예, 그 하나님과의 약속 우리는 지켜야 합니다. Những cái lời hứa với Đức Chúa Trời thì chúng ta phải giữ ạ. 그래서 하나님은요, 우리가 진실한 그리스도인들이 되기를 원하십니다. Vậy nên Đức Chúa Trời thì mong muốn chúng ta 진실한 그리스도인들. Đức Chúa Trời thì mong muốn chúng ta trở thành những cơ đốc nhân chân thật ạ. 이 바리새인들은요, Những người Pha-ri-si ấy, 외식을 했습니다. họ đã có thói đạo đức giả. 말은 잘했거든요. Nói thì giỏi ạ. 간증은 잘한 거예요. Tức là làm chứng thì giỏi ạ. 근데 삶은 그렇지 Nhưng 않았습니다. mà cái đời sống thì không hề như vậy. 예수님께서 말씀하시기를 Vậy nên Đức Chúa Giêsu có phán rằng 너희는 나를 불러 주여 주여 하면서도 어찌하여 내가 말하는 것은 행하지 아니하느냐. sao các con gọi ta Chúa, Chúa mà không làm theo lời ta phán. 여러분 말로만 끝나는 게 외식입니다. Cái việc mà chỉ có kết thúc bằng cái lời nói không thôi thì đấy là đạo đức giả đấy 근데 ạ. 그거 아십니까? Nhưng mọi người có biết điều này không ạ? 외식이 반복이 되면요. Khi mà cái thói đạo đức giả đó, cái sự giả 습관이 tạo 되고요. đó cứ lặp đi lặp lại thì thời gian qua đi 예, 습관이 되고 그게 인격이 됩니다. nó sẽ thành thói quen và thói quen đấy sẽ thành nhân cách ạ. 그리고 결국 그런 사람이 돼버리는 거예요. Và kết cục thì sẽ trở thành một con người như vậy ạ. 여러분 주변에 그런 사람들이 있으실까요? Thưa mọi người, xung quanh của chúng ta có người như vậy không ạ? 말은 하고 약속은 하는데 지키질 않아요. Nói thì nói như vậy đấy nhưng mà chẳng giữ, rồi hứa thì hứa như vậy nhưng mà chẳng giữ gì cả. 그런 사람들 볼 때 마음이 어떠실까요? Mỗi khi mà nhìn vào những người như vậy thì tấm lòng chúng ta cảm thấy thế nào? 예, 하나님도 우리를 그렇게 보십니다. Và Đức Chúa Trời cũng nhìn chúng ta như vậy đấy ạ. 예, 사실 그럴 때요, 우리가 하나님 앞에 어떤지 돌아볼 때예요. Sự thật những lúc như vậy là cái thời điểm mà chúng ta cần phải nhìn nhận lại bản thân mình trước mặt Chúa là như thế nào. 그러니까 하나님은요, 정말 우리가 언행일치한 삶을 살기 Và 원하십니다. Đức Chúa Trời thì thực sự mong muốn chúng ta sống một cái cuộc sống lời nói và hành động đồng nhất với nhau ạ. 그게 진짜 신앙이거든요. Đấy, bởi vì đấy mới là đời sống đức tin thực sự ạ. 그리고 우리가 서원은 보통 교제 안에서 이렇게 많이 하잖아요. Thường thì trong sự thông công chúng ta hay nói những cái lời thề hứa đúng không ạ? 근데 우리가 서원한 것들을 지키지 않을 때에 우리 사이에 마음에 틈이 생길 수 있습니다. Nhưng mà khi mà bản thân chúng ta không giữ cái lời thề hứa đó thì giữa chúng ta sẽ có những cái kẽ hở đấy ạ. 시편 22편 Chúng ta mở sách Thi Thiên đoạn 22 ạ. (25절이요) Thi Thiên đoạn 22 câu 25. 시편 22편 25절. Thi Thiên đoạn 22 câu 25 ạ. 예, 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc với nhau ạ.
대회 중에 나의 찬송은 주께로서 온 것이니 주를 경외하는 자 앞에서 나의 소원을 갚으리이다. 주를 경외하는 자 앞에서 나의 소원을 갚으리이다. Con sẽ trả xong sự hứa nguyện của con trước mặt những người kính sợ Ngài. 우리가 보통 간증하면서 소원을 하지 않습니까? Thường là chẳng phải khi chúng ta làm chứng thì chúng ta nói ra những cái lời thề hứa hay sao? 제가 정말 복음을 위해 힘껏 살아보겠습니다. Tôi sẽ cố gắng hết sức để sống vì tin lành của Chúa. 이제 정말 이 스마트폰을 멀리하고 말씀을 더 가까이 해보겠습니다. Và từ bây giờ tôi sẽ cách xa cái điện thoại và tập trung vào lời của Chúa. 여러분 그런 간증 들으실 때 어떠셔요? Và khi mà chúng ta lắng nghe những cái lời làm chứng như vậy thì chúng ta cảm thấy thế nào? 기쁘잖아요. Chúng ta cảm thấy vui đúng không ạ? 우리가 힘이 나지 않습니까? Chẳng phải chúng ta cũng được tiếp thêm sức hay sao? 왜냐하면 우리가 서로 이렇게 모이는 것은 주님 뜻대로 살고자 주님 그 은혜에 보답하고자 같이 이렇게 있는 거잖아요. Bởi vì cái việc mà chúng ta nhóm họp lại với nhau như thế này, học lời của Chúa và thông công như thế này cũng là để cố gắng sống theo ý muốn của Chúa và làm theo lời của Ngài đúng không ạ? 그러니까 하나님께 약속을 하고 마음을 제어하기로 서약하는 걸 들으면요 힘이 난다니까요. Tức là khi mà chúng ta nghe những cái lời làm chứng và thề hứa rằng sẽ giữ vững lòng của mình rồi chế ngự lòng của mình như vậy thì chúng ta cảm thấy vui đúng không ạ? 그런데 행함으로 나타나지 않게 되는 걸 볼 때는요. Tuy nhiên khi mà thấy người đấy thề hứa như vậy rồi nhưng mà không hành động ở trong đời sống thì lại không có cái điều đó. 믿음이 약한 자들은요 낭망할 수도 있고 마음에 문제가 될 수도 있습니다. Thì có thể khiến cho những người có đức tin yếu sẽ cảm thấy thất vọng và nản lòng. 저렇게 저번에 말씀하셨는데 왜 안 하실까? Cái người kia rõ ràng lần trước đã làm chứng và thề hứa như vậy rồi nhưng mà tại sao không sống như thế nhỉ? 그러면서 우리 마음에 틈이 생길 수 있는 Thế 거예요. thì ở giữa mối quan hệ của chúng ta sẽ có những cái kẽ hở như thế. 우리가 하나 되는 걸 막을 수 있는 겁니다. Và nó có thể cản trở cái việc chúng ta hiệp một với nhau. 잠언에 보면 Ở trong sách Châm ngôn ấy, 이 물에 비치면 얼굴이 서로 같은 것처럼 마음과 마음이 서로 비친다라고 하셨는데요. thì có nói về cái việc là khi mà mặt phản chiếu trong nước thế nào thì lòng người đối với người cũng thể ấy ạ. 이렇게 비가 많이 온 다음 날 이렇게 길 가다 보면 물이 고여 있는 데가 있거든요. Có những lúc mà tối hôm trước trời mưa to và sáng hôm sau đi trên đường thì thấy là ở trên đường có những cái vũng nước ạ. 거기 앉아서 이렇게 보셔요. 그러면 얼굴이 진짜 보입니다. Vậy thì khi mà ngồi xuống rồi nhìn mặt mình ở giữa cái vũng nước đấy thì thấy được mặt mình ạ. 물론 거울처럼 완전하게 비치지는 않죠. Tuy nhiên thì cái nước đấy nó không thể nào mà soi rõ nét như cái gương được ạ. 네, 그런 것처럼 마음과 마음이 서로 비친다라는 거예요. Và tương tự như vậy, giống như mặt phản chiếu trong nước thế nào thì lòng của con người cũng sẽ soi chiếu cho lòng của người khác thế 특히 ấy. 가까이 지내는 사람들끼리는요. Đặc biệt là những cái người mà gần gũi với nhau ấy. 얼굴을 물에 가까이 가야 잘 보이잖아요. Khi mà cho sát mặt vào nước thì mới có thể nhìn rõ mặt đúng không ạ? 우리가 서로 어느 정도 서로의 마음을 알 수 있다니까요. Thì chúng ta cũng vậy, chúng ta cũng có thể biết được một phần nào đó tấm lòng của nhau. 물론 다는 모릅니다. 주만 홀로 인생의 마음을 다 아시기 때문에 다는 Tuy 모르지만 nhiên thì không thể nào biết hết lòng người khác được bởi vì chỉ một mình Chúa biết rõ lòng người thôi. 우리가 가까이 지내는 분들은 서로의 마음을 어느 정도 알 수 Nhưng 있습니다. mà những người nào mà sống gần gũi với nhau, những người nào mà sống ở với nhau như thế vậy thì có thể biết được một phần nào đó tấm lòng của đối phương ạ. 근데 정말 누군가 서원하고 거기에 행하는 모습을 볼 때에 야, 진짜 힘이 나잖아요. Nhưng mà khi mà thực sự thấy được đối phương đã thề hứa như vậy rồi thực hiện cái điều đó ở trong đời sống thì chính bản thân mình cũng được tiếp thêm sức đúng không ạ? 나도 저렇게 해야 되겠다. Mình cũng cần phải sống như vậy mới 서로 được. 자극을 받잖아요. Rồi cũng được kích thích cho nhau như thế đúng không ạ? 우리는 서로의 마음에 틈이 생기지 않기 위해서라도 서원을 지켜야 합니다. Để cho giữa chúng ta không phát sinh ra những cái kẽ hở giữa mối quan hệ của nhau như thế vậy thì ít nhất chúng ta cũng phải giữ cái lời thề hứa mình đã nói à. 그리고 정말 중요한 것은요. Và cái điều thực sự quan trọng là gì ạ? 우리가 서원을 지킬 때에 하나님이 복을 주십니다. Khi mà chúng ta giữ cái lời thề hứa đấy thì Đức Chúa Trời sẽ bảo vệ chúng ta. 한나는 아이가 없었어요. Anne thì không có con ạ. 그게 너무나 괴로웠습니다. Và bà cảm thấy rất là đau khổ ạ. 그리고 오래 기도했습니다. Rồi bà cũng đã cầu nguyện lâu dài. 하나님께 아들을 달라고요. Bà cứ cầu xin Chúa ban cho mình một đứa con trai. 그래서 하나님이 그 아들을 주시면 Và nếu như mà Chúa ban cho con một đứa con trai 그 아들을 하나님께 드리겠다라고 소원을 했습니다. thì con sẽ dâng đứa con trai ấy cho Chúa. Bà đã thề nguyện với Chúa như vậy. 하나님께서 그 한나의 기도를 들으시고 정말 사무엘이라고 하는 아들을 Đức 주셨습니다. Trời đã lắng nghe cái lời thề hứa đó của Anne và đã ban cho Anne một đứa con trai tên là Samuel. 그리고 한나는 자기가 소원한 대로 그 사무엘을 정말 하나님께 드렸습니다. Và 성막에서 đúng 일할 수 như cái 있도록. lời thề nguyện của Anne với Đức Trời thì thực sự bà đã dâng con trai của mình là Samuel cho Đức Trời để con trai ấy sống và phục vụ ở trong đền thờ ạ. 그러니까 하나님께서 한나에게 많은 복들을 주셨잖아요.
Vậy nên là Đức Chúa Trời đã ban nhiều phước cho Anne đúng không ạ? 정말 사무엘이 하나님께 귀히 쓰임 받았고요. Thực sự là Samuel đã được Đức Chúa Trời sử dụng quý giá. 그러니까 어머니가 그 하나님께 귀히 쓰임 받는 아들을 보면서 너무 감사하지 않았겠습니까? Và khi mà người mẹ nhìn thấy con trai của mình được Đức Chúa Trời sử dụng quý giá như vậy thì cảm thấy vui và cảm tạ biết bao ạ. 그리고 하나님께서 한나에게 자녀들을 더 주셨어요. Rồi sau đó thì Đức Chúa Trời đã ban thêm cho Anna con cái nữa. 사무엘상 1장입니다. Chúng ta mở sách Samuel nhất đoạn 1. 10절이에요. Samuel nhất đoạn 1 câu 10. 사무엘상 1장 10절. Samuel nhất đoạn 1 câu 10. 한나가 마음이 괴로워서 여호와께 기도하고 통곡하며 Tâm hồn Anne sầu khổ, bà vừa cầu khẩn Đức Giê-hô-va vừa tuôn tràn nước mắt. 참 한나의 신앙이 아름답습니다. Và cái đời sống đức tin của Anne thực sự rất đẹp ạ. 한나는 마음이 괴로울 때요. Khi mà lòng Anne sầu khổ ạ, 주변 사람들에게 그 마음을 털어놓은 게 아니고요. thì không phải là Anne đi giải bày cái nỗi sầu khổ đó với những người xung quanh, 하나님께 기도했습니다. mà Anne đã cầu nguyện với Đức Chúa Trời ạ. 그리고 통곡했잖아요. Rồi bà đã tuôn tràn nước mắt đúng không ạ? 정말 눈물을 흘리면서 큰 소리로 기도를 한 거잖아요. Tức là bà đã vừa khóc lóc vừa cầu nguyện khao khát lớn với Chúa. 정말 하나님을 신뢰했던 겁니다. Tức là bà thực sự đã tin cậy vào Đức Chúa Trời. 그 앞에서 자기 마음을 정말 다 내어놓은 겁니다. Bà đã dốc đổ hết mọi cái nỗi lòng của mình trước mặt Chúa. 11절 같이 있습니다. Câu 11 chúng ta cùng đọc với nhau. 소원하여 가로되 만군의 여호와여 만일 주의 여종의 고통을 돌아보시고 나를 생각하시고 주의 여종을 잊지 아니하사 아들을 주시면 내가 그의 평생에 그를 여호와께 드리고 삭도를 그 머리에 대지 아니하겠나이다. 실제로 이렇게 하셨습니다. Và trên thực tế Đức Chúa Trời đã làm cho đúng như vậy. 이 말씀을 통해서 우리 하나님이 어떤 분이신지도 알 수 있는데요. Thông qua lời kinh thánh này chúng ta cũng có thể biết được Đức Chúa Trời là đấng như thế nào. 결국 이 소원대로 하나님이 아들을 주셨거든요. Và kết cục Đức Chúa Trời đã ban cho Anne đứa con trai theo đúng như lời thề nguyện của bà. 그러니까 실제로 11절에 여호와여 만일 주의 여통의 고통을 돌아보시고 하나님은요 그리스도인들 간절히 기도하는 사람들의 그 고통을 돌아보십니다. Giống như trong câu 11, Đức Giê-hô-va Ngài đoái xem nỗi sầu khổ của tớ gái Ngài. 그리고 하나님은 그 기도하고 통곡하는 사람들을 생각하십니다. 나를 생각하시고. Rồi Ngài nhớ đến cái người mà cầu nguyện với Chúa trong sầu khổ ạ. 그리고 주의 여종을 잊지 아니하사 하나님은요 하나님 앞에 기도하고 통곡하는 사람들을 결코 잊지 않으십니다. Ngài không quên ban cho tớ gái Ngài một con trai. Tức là Đức Chúa Trời Ngài không bao giờ quên những cái người nào mà đã cầu nguyện và thề nguyện với Ngài. 하나님은 이 한나의 기도를 들으셔서 Đức Chúa Trời đã lắng nghe lời cầu nguyện của Anne. 2장 Đoạn 2 21절입니다. câu 21 ạ. 20절 21절. Câu 20 câu 21 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 엘리가 엘가나와 그 아들에게 축복하여 가로되 여호와께서 이 여인으로 말미암아 내게 후사를 주사 네가 여호와께 간구하여 얻어 드린 아들을 대신하게 하시기를 원하노라 하였더니 그들이 그 집으로 돌아가매 여호와께서 한나를 권고하사 그로 잉태하여 세 아들과 두 딸을 낳게 하셨고 아이 사무엘은 여호와 앞에서 자라니라. 하나님께서 한나를 또 돌아보셔서 세 아들과 두 딸을 더 주셨습니다. Đức Trời lại đoái xem Anne và đã ban cho bà được sinh ra 3 đứa con trai và 2 con gái. 왜 하나님께서 우리에게 소원을 갚으라고 하시냐면요. Tại sao Đức Trời nói chúng ta rằng hãy hoàn nguyện ạ? 하나님은 정말 우리에게 복 주시기를 원하는 겁니다. Bởi vì Đức Trời thực sự muốn ban phước cho chúng ta. 우리가 소원이란 게 하나님 감사합니다. 제가 이렇게 하겠습니다. 이런 거잖아요. Lời thề hứa, thề nguyện của chúng ta đó là con cảm tạ Chúa nên con sẽ làm như thế này đúng không ạ? 제가 주님 뜻대로 살겠습니다. Con sẽ sống theo ý muốn của Chúa. 제가 복음을 위해 더 희생하겠습니다. Con sẽ hy sinh hơn nữa vì tin lành của Chúa. 그게 하나님 뜻이잖아요. Đấy là ý muốn của Chúa mà đúng không ạ? 그렇게 살 때 더 복을 주시려고 하시는 거예요. Khi mà chúng ta sống theo ý muốn của Chúa như vậy mà Chúa cũng ban phước cho chúng ta. 정말 하나님은 우리에게 복 주시기 원합니다. Và Đức Trời thực sự muốn ban phước cho chúng ta. 그래서 소원을 갚으라고 하시는 거예요. Vậy nên Chúa mới phán với chúng ta rằng hãy hoàn nguyện ạ. 신앙은 말로만 끝나는 게 아닙니다. Đời sống đức tin không phải chỉ kết thúc bằng lời nói ạ.
혹시 우리가 하나님 앞에 소원한 게 있다면요. Nếu như chúng ta có cái lời thề hứa gì với Đức Chúa Trời trước mặt Ngài 정말 돌아보고요. thì chúng ta thực sự phải nhìn nhận lại điều ấy 지금부터라도 지키도록 노력을 해야 và 합니다. phải cố gắng từ bây giờ để giữ cái lời thề hứa ấy ạ. 소원은 하나님과의 약속입니다. Thề hứa là thề nguyện ở đây là hứa với Đức Chúa Trời ạ. 어떻게 하겠다고 약속하는 겁니다. Là hứa với Chúa rằng con sẽ làm như thế nào đó. 이것은 하지 않겠다라고 하나님께 약속한 겁니다. Rồi hứa với Đức Trời rằng con sẽ không có làm điều này nữa. 하나님은 그 귀한 마음, 그 기도를 들으셨습니다. Và Đức Trời đã lắng nghe cái lời cầu nguyện và cái tấm lòng quý giá ấy ạ. 그리고 우리가 그 약속한 대로 행하시길 원합니다. Và Ngài muốn chúng ta giữ lời thề nguyện ấy ạ. 그래서 오늘을 주신 거예요. Vậy nên Chúa mới ban chúng ta ngày hôm nay ạ. 그래서 또 새로운 달을 주신 겁니다. Vậy nên Chúa cũng ban chúng ta một tháng mới ạ. 우리가 하나님께 소원했던 것들을 지킴으로요. Để qua việc chúng ta giữ những cái lời thề nguyện mình đã hứa với Chúa 하나님이 기뻐하시고 thì cũng làm đẹp lòng Đức Chúa Trời. 우리는 더욱 하나가 되고요. Rồi chúng ta cũng càng hiệp một với nhau hơn. 그리고 우리에게 복을 주시기 위해서 소원을 지키라고 하십니다. Và Chúa cũng phán với chúng ta rằng hãy giữ lời hứa đấy để Ngài ban phước cho chúng ta. 우리가 받은 은혜들을 생각을 해봅시다. Chúng ta hãy nhớ lại những cái ân điển chúng ta đã đón nhận đi ạ. 내가 구원받았을 때 Khi mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi 아니면 하나님께 놀라운 은혜를 받았을 때 hay là khi mà chúng ta đón nhận được cái ân điển đáng kinh ngạc của Chúa, 아니면 내가 하나님께 간절히 기도했는데 들어주셨을 때를 생각을 hay 해봅시다. là nhớ lại những cái lúc mình cầu nguyện khao khát với Chúa và Chúa đã lắng nghe đi ạ. 하나님은 그걸 들으셨습니다. Đức Trời đã lắng nghe chúng ta những cái điều ấy ạ. 그리고 행할 수 있는 시간들을 허락하셨습니다. Và Ngài cũng đã ban cho chúng ta có cái thời gian để chúng ta có thể thực hiện được điều ấy ạ. 네, 시편 56편 Sa-ga Thi Thiên ạ. Đoạn 56. 12절에서 13절입니다. Đoạn 56 từ câu 12 đến câu 13. 시편 56편 12절로 13절. Thi Thiên đoạn 56 từ câu 12 đến câu 13. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc câu này nhé. 하나님이여 내가 주께 소원함이 있사온즉 내가 감사절을 주께 드리리니 주께서 내 생명을 사망에서 건지셨습니다. 주께서 나로 하나님 앞 생명의 빛에 다니게 하시려고 실족치 않게 하려 아니하셨나이까. 예. 우리 구원받은 그리스도인들은 누구든지 이 마음이 있을 거라고 생각을 합니다. Và thầy thì nghĩ rằng cơ đốc nhân đã nhận được sự cứu rỗi thì ai cũng đem theo cái tấm lòng như thế này. 내가 주께 소원함이 있사온즉 내가 감사제를 주께 드리리니. Con sẽ thực hiện điều con hứa nguyện với Ngài, con sẽ dâng tế lễ cảm tạ lên Chúa. 우리가 하나님께 감사하는 마음이 있지 않습니까? Chứ phải chúng ta có cái tấm lòng cảm tạ Chúa hay sao? 나를 사망에서 건져 주셨거든요. Bởi vì Chúa đã giải cứu chúng ta khỏi sự chết và đem đến sự sống ạ. 영원한 지옥에서 나를 영원한 천국으로 옮겨 주셨거든요. Chúa đã chuyển chúng ta từ địa ngục đời đời sang thiên đàng đời đời ạ. 내가 지금 하나님 앞에서 살아가고 있습니다. Hiện tại bây giờ mình đang sống trước mặt Chúa. 하나님께서 내 삶을 인도해 주고 계십니다. Và Đức Trời Ngài cũng đang dẫn dắt đời sống của mình ạ. 그래서 우리가 하나님께 감사한 마음이 있잖아요. Vậy nên là chúng ta có cái tấm lòng biết ơn Chúa đúng không ạ? 그래서 하나님과 약속을 했다면 Thế nên nếu như chúng ta đã thề nguyện với Chúa, 정말 우리가 간증을 했다면요. nếu như chúng ta thực sự đã làm chứng rồi, 이제는 지켜야 되겠습니다. thì bây giờ phải giữ ạ. 그것이 신앙입니다. Đấy mới là đời sống đức tin ạ. 소원은 하나님과의 약속입니다. Thề nguyện là lời hứa với Đức Chúa Trời ạ. 기도하고 Chúng ta 마치겠습니다. cùng cầu nguyện và kết thúc ạ. 하나님 참으로 감사드립니다. Đức Chúa Trời, chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Chúa. 하나님 말씀대로 약속대로 예수님을 보내주셔서 감사드립니다. Chúng con cảm tạ Chúa vì Ngài đã sai Đức Chúa Giêsu đến trên thế gian này theo đúng như lời Ngài đã phán hứa với chúng con. 제가 때로는 넘어질 때도 연약할 때도 있지만 Chúa ơi, đôi khi có những lúc chúng con yếu đuối và vấp ngã. 구원받은 사람은 영원히 이루어지지 않는다는 말씀대로 또 일으켜 주시고 또 도와주심도 감사드립니다. Và chúng con cảm tạ Chúa bởi vì đúng như lời Ngài đã hứa là người đã nhận được sự sống đời đời thì sẽ không bao giờ bị đánh lạc mất nữa. Nhưng Ngài cũng đã nâng đỡ chúng con khi chúng con vấp ngã và giúp đỡ chúng con. 저희가 하나님과 또 주님의 몸된 교회 앞에서 많은 말들을 하였습니다. Chúa ơi, chúng con cũng đã nói nhiều lời ở trước mặt Chúa, trước mặt hội thánh Chúa. 그 했던 약속들을 기억하고 Xin Chúa Ngài giúp đỡ để chúng con nhớ lại những cái lời thề hứa đấy. 그 하나님과의 약속을 지켜나갈 수 있도록 인도해 주시옵소서. Và xin Ngài dẫn dắt để chúng con có thể sống mà tuân giữ được những cái lời thề hứa mình đã nói ra. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘.